Chào bạn, có một khán giả có ý mình nói về cùng tùng văn minh chung của Trung Quốc. Mình biết đó là liên quan đến một tin tức hot vào gần đây. Đó chính là Chủ tịch Tập Cận Bình thăm Việt Nam. Sau đó Trung Quốc và Việt Nam tuyên bố xây dựng cùng đồng chia sẻ tương lai Trung Quốc Việt Nam. Thật ra đó là phiên dịch độc đáo của Việt Nam. Nếu phiên dịch chuẩn hơn nên là cùng đồng văn minh chung Trung Quốc Việt Nam. Trung Việt Minh Uyên共同Thể. Nếu theo phiên dịch Việt Nam thì tiếng Trung nên gọi là Trung Việt未Lai Cộng享共同Thể. Có lẽ có nhiều người Việt Nam ở thắc mắc rằng cùng đồng văn minh chung Trung Quốc Việt Nam có ý nghĩa gì? Nếu theo ý nghĩa của từ ngữ, tự nhiên có nghĩa là Trung Quốc và Việt Nam phải cùng nhau tiến hành và rút lui, làm việc mới sẽ có văn minh giống nhau. Thật ra Trung Quốc cũng không chỉ có sử dụng khẩu hiệu này trên quan hệ với Việt Nam, trên quan hệ với Malaysia, Indonesia và Nepal cũng có sử dụng. Cũng không chỉ Việt Nam gia nhập cùng đồng văn minh chung với Trung Quốc, Thái Lan, Campuchia và Myanmar cũng có. Thậm chí trong khi bắt đầu, Trung Quốc là nói cùng đồng văn minh chung của toàn nhân loại. Chỉ là sau đó chỉ có Trung Quốc cứ thích nói khẩu hiệu này, đa số quốc gia đều không ra tiếng nói cùng với Trung Quốc. Tại vì nếu nhìn kỹ hơn, từ ngữ này có ý nghĩa mơ hồ khiến nhiều người khó hiểu. Có văn minh chung có nghĩa là phải cùng nhau tiến hành và rút lui. Thế là cùng nhau tiến hành và rút lui trên mặt nào, trên vấn đề nào, hay là trên tất cả mọi mặt, trên tất cả vấn đề. Phải cùng nhau làm cái gì mới sẽ có văn minh chung? Là cùng nhau đi chiến tranh hay hòa bình, cùng nhau phát triển hay suy thoái. Cùng đồng văn minh chung thực sự là một từ ngữ mơ hồ. Thật ra trước khi đó, Trung Quốc cũng có đưa ra một khẩu hiệu gọi là giấc mơ Trung Quốc, Trung Quốc mộng. So sánh với giấc mơ Mỹ, American Dream, đó cũng là một từ ngữ mơ hồ. Tại vì giấc mơ Mỹ là chỉ giấc mơ cá nhân của một người Mỹ. Thông thường là chỉ phát đạt hay tự phát triển bản thân mình. Mỗi người đều có thể có một giấc mơ Mỹ của chính mình. Quan trọng là mỗi người đều có cơ hội đi theo đuổi giấc mơ cá nhân. Còn giấc mơ Trung Quốc thì không phải là chỉ một giấc mơ cá nhân của một người Trung Quốc, mà là một giấc mơ tập thể dành cho toàn người Trung Quốc. Tập Cận Bình có nói đó là chỉ thực hiện sự phụ hưng vĩ đại. Thế nếu vậy thì nên là chỉ Trung Quốc trở thành trung tâm thế giới. Nhưng mà gần đây, Tập Cận Bình có báo cho Tổng thống Biden rằng Trung Quốc không có kế hoạch vượt hoặc thay thế Mỹ. Thế không thay thế Mỹ thì phải làm sao Trung Quốc mới có thể trở thành trung tâm thế giới? Làm sao có thể thực hiện sự phụ hưng vĩ đại? Thế giấc mơ Trung Quốc là gì? Khó hiểu, đều là khẩu hiệu mơ hồ. Cho nên mình phải góp ý một điều cho các bạn. Nếu mỗi khi bạn nhìn thấy Trung Quốc có đưa ra khẩu hiệu mấy thì bạn đều muốn đi tìm hiểu ý nghĩa ở đằng sau. Thì mình thấy không có ý nghĩa nhiều lắm. Trong video hồi trước, mình đã có nêu ra một hiện tượng là bản thân ngôn văn hóa, cultural aphasia. Cụ thể là không có nhận thức rõ ràng với ngôn ngữ mà mình sử dụng, cũng không biết nên miêu tả sự vật một cách rõ ràng, cho nên ngôn ngữ mà mình sử dụng có kiểu bối rối hay không gắn kết với kinh nghiệm. Theo ý kiến cá nhân mình, bây giờ có nhiều ngôn ngữ mà Đảng Cộng sản Trung Quốc sử dụng đều có xuất hiện triệu chứng này. Đặc biệt là sau khi Tập Cận Bình lên ngôi vào năm 2012, có đưa ra nhiều khẩu hiệu và câu nói là có ý nghĩa mơ hồ và không cụ thể. Cho nên bây giờ đối với nhiều người Hoa hải ngoại có một ấn tượng là cán bộ Đảng Cộng sản Trung Quốc thích nói điều vô nghĩa, tiếng Trung gọi là giảng phây hoa. Cho nên bây giờ trong cộng đồng mạng tiếng Trung, người ta nhìn thấy khẩu hiệu cộng đồng văn minh chung Trung Quốc Việt Nam thật ra đều vô cảm, thấy đó lại là một khẩu hiệu vô nghĩa. Nếu muốn tìm hiểu thêm thì nên phải quan sát Trung Quốc có ký giấy tờ hợp tác gì với Việt Nam. Tuy nhiên, tại vì đa số khán giả cũng không biết tiếng Trung, nghe thấy mình nói cán bộ Đảng Cộng sản Trung Quốc thích nói điều vô nghĩa, có bị bệnh thân ngôn, chắc là cũng cảm thấy kỳ lạ. Đừng lo, tiếp theo xin để mình giải thích lịch sử ở đằng sau. Thưa quý vị, tiếng Trung mà chúng ta nhìn thấy vào bây giờ thực ra là bắt nguồn từ vận động tân văn hóa vào năm 1914. Trước khi đó, tiếng Trung có sự khác biệt của ngôn ngữ viết và ngôn ngữ nói. Đó cũng là tương tự với tình huống của tiếng Việt vào ngày xưa. Khi đó, có một nhóm người trí thức Trung Quốc muốn thúc đẩy người ta tay mình viết miền nói. Tức là miền nói như thế nào thì tay sẽ viết như thế đấy. Họ cũng có thúc đẩy người Trung Quốc hấp thu từ ngữ ngoại lai cùng với khái niệm hiện đại, tạo nên một văn hóa tiếng Trung hiện đại.
Nhưng mà khi bắt đầu ít người ủng hộ, tại vì những người muốn tạo nên văn học hiện đại, thực ra đa số là từng có du học ở hải ngoại, đặc biệt là phương Tây và Nhật Bản. Khi đó, đa số người trí thức Trung Quốc họ là trưởng thành trong giáo dục truyền thống, rồi viết cổ văn nhưng không quen với khái niệm ngoại lai, cũng không biết làm thế nào để tay mình viết miền nói, cho nên yêu cầu họ viết văn học hiện đại thực sự làm họ khó chịu. Nhưng mà đến năm 1919, phong trào ngũ tớ bùng nổ, có nhiều sinh viên hay học sinh của thế hệ trẻ thấy truyền thống Trung Quốc rất lạc hậu, thậm chí độc hại cho tơ tầm, khiến Trung Quốc không biết cải cách và tự cường. Trong đó chính là cổ văn ngăn cản người ta tiếp nhận khái niệm tiến bộ ngoại lai. Vì vậy, không khí trí thức Trung Quốc hình thành một áp lực tập thể, làm văn học hiện đại được nhiều người ủng hộ. Mấy bạn chú ý, trong tình huống Trung Quốc, sở dĩ có nhiều người tiếp nhận văn học hiện đại, đó là vì có kết hợp với ý muốn là cải cách xã hội và chính trị Trung Quốc. Vì vậy, của cải cách tân văn học tiếng Trung có một ý thức là nhập khẩu ý thức hệ ngoại lai để cải tạo tư tưởng truyền thống theo thủ ngữ của tiếng Trung. Khi bắt đầu là chủ nghĩa tự do và chủ nghĩa xã hội, sau đó chủ nghĩa xã hội biến thành chủ nghĩa Mác Lênin. Tổng thể những người viết ra văn học hiện đại đa số là trưởng thành trong giáo dục truyền thống, họ thực ra là quen với viết cổ văn nhiều hơn, nhưng vì tương lai Trung Quốc họ bắt buộc mình sáng tạo văn học hiện đại. Trong đó họ phải tham khảo, thậm chí mô phỏng văn học nước ngoài mới biết nên viết như thế nào. Những người sáng tạo ra văn học tiếng Trung hiện đại họ được gọi là người trí thức ngũ tớ. Trong bài văn của họ sẽ vô ý thức để lại một số dấu vết cổ văn, đồng thời có ý trích dẫn một số ý thức hệ ngoại lai. Văn học như vậy chính là gọi là tân văn học ngũ tớ. Sau đó thế hệ trẻ tiếp theo sẽ học tập bài văn của những người trí thức ngũ tớ, dần dần phát triển và hoàn thành văn học tiếng Trung mà chúng ta nhìn thấy vào bây giờ. Trong đó có một vấn đề là thế hệ đầu tiên là thời gian sử tu dân văn học truyền thống và sự hiểu biết ý thức hệ ngoại lai của họ sáng tạo ra văn học hiện đại. Còn thế hệ tiếp theo, trình độ hai cái này của họ tự nhiên sẽ không nhất định bằng với thế hệ đầu tiên. Cho nên phong cách ngôn ngữ của tiếng Trung sẽ thay đổi theo thời đại. Nói chung, đầu tiên là dấu vết của văn học truyền thống có thể là ít hơn hay nhiều hơn, tùy theo trình độ sử tu dân văn học truyền thống của thế hệ tiếp theo là thấp hơn hay cao hơn. Thứ hai là mức độ chuẩn xác của việc sử dụng khái niệm ngoại lai có thể là thấp hơn hay cao hơn, tùy theo trình độ sự hiểu biết ý thức hệ ngoại lai của thế hệ tiếp theo là thấp hơn hay cao hơn. Quay trở về vấn đề chính, tại sao nói rằng ngôn ngữ mà Đảng Cộng sản Trung Quốc sử dụng vào bây giờ có bị bệnh thân ngôn và nhiều điều vô nghĩa? Đầu tiên là logic ngôn ngữ của Đảng Cộng sản Trung Quốc là một kết quả nội hóa của tư tưởng Mao Zedong, và tư tưởng Mao Zedong có đặc biệt hấp thu chủ nghĩa Mác Lênin, nhưng chủ nghĩa Mác Lênin mà Mao Zedong lý giải thực ra có nhầm lẫn nhiều khái niệm triết học. Bây giờ trong tiểu lệ của Đảng Cộng sản Trung Quốc, tư tưởng Mao Zedong vẫn là ý thức hệ chính thức, và nhắc đến tư tưởng Mao Zedong, bài văn có tính triết học tiêu biểu nhất chính là luận mâu thuẫn và luận thực tiễn. Trong đó, ông Mao có giải thích biện pháp cách mạng và đấu tranh giữa gian triết học Hegel và triết học Marx. Mình không biết ở Việt Nam có bao nhiêu người từng có đi đọc tuyển tập Mao Zedong, mình cũng không có thời gian đi đọc phiên dịch tiếng Việt, nhưng mình có thể khẳng định rằng nếu có ai đi đọc phiên dịch tiếng Anh của luận mâu thuẫn và luận thực tiễn, dù là người thông thạo chủ nghĩa Marx hay chủ nghĩa Lenin hay triết học Hegel, thậm chí ba tư tưởng này đều thông thạo, thì cũng sẽ bị choáng váng bởi ngôn ngữ của ông Mao. Thật ra, văn viết của ông Mao rất tốt, ông ấy biết sử dụng từ ngữ giản dị, đặc biệt là những từ ngữ mà nông dân sử dụng để miêu tả tình huống phức tạp. Nhưng mà những từ ngữ triết học mà ông Mao sử dụng là không đồng điệu với khái niệm cốt, cho nên nếu đi đọc những bài văn là ông Mao phân tích vấn đề cụ thể, đặc biệt là tình hình chiến tranh, thì sẽ bài phụ tài năng của ông Mao. Nhưng nếu đi đọc bài văn triết học của ông Mao, đặc biệt là bản thân mình đã nắm bắt được nhiều khái niệm triết học rồi, thì sẽ nghi ngờ rằng ông viết cái gì, tại sao logic của ông rất bối rối. Mình có một thầy giáo Trung Quốc, ông ấy cũng là một người nổi tiếng, có tên là Kim Quan Thao, Kim Quan Đạo. Ông ấy từng có chia sẻ với mình rằng sau khi ông ấy trưởng thành rồi, ông ấy phát hiện mình không đọc hiểu được bài văn ông Mao mà mình từng có đọc nhiều lần khi vẫn trẻ. Tại vì khi vẫn trẻ, đầu óc của ông ấy là giống như một tờ giấy trắng. Ông Mao viết như thế nào
thì ông ấy sẽ hiểu như thế đấy. Nhưng sau khi trưởng thành rồi, ông ấy có đi làm nghiên cứu ở Hồng Kông, có đọc nhiều kinh điển triết học nước ngoài, sau đó quay trở lại đọc bài văn của ông Mao, mới phát hiện ông Mao có dầm lớn nhiều khái niệm triết học. Thật ra mình rất lo sợ, tại vì tiếp theo mình phải giải thích ông Mao là dầm lớn như thế nào. Mình phải nhắc đến mấy khái niệm triết học, có lẽ đó sẽ khiến khán giả cảm thấy chán nản. Nhưng nếu không giải thích thì mình sẽ không thể nói rõ được logic ngôn ngữ của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Cho nên dù sao mình phải giải thích, xin các bạn thông cảm. Trong luật thực tiễn, ông Mao viết rằng nhận thức của người ta là bắt đầu từ giai đoạn cảm tính, cụ thể là cảm giác các phiến diện của sự vật, sau đó là giai đoạn lý tính, cụ thể là phát hiện quan hệ của các phiến diện, vì vậy hình thành khái niệm, nắm bắt được quy luật của sự vật, sau đó là giai đoạn thực tiễn, cụ thể là xem xét nhận thức mình là đúng hay sai bằng cách thực tiễn. Nếu thực hiện thành công thì có thể chứng minh ta nhận thức quy luật khách quan đúng, vì vậy có nhận thức đúng đắn và có thể đi cải tạo thế giới. Theo ví dụ của ông Mao, cuộc khởi nghĩa của Thái Bình Thiên Quốc là giai đoạn cảm tính của cách mạng Trung Quốc. Sau phong trào ngũ tử mới bước vào giai đoạn lý tính, vì có nhìn thấy các mâu thuẫn trong nội và ngoài bộ của chủ nghĩa đế quốc, có nhận thức quy luật đấu tranh. Sau đó, vì có cớ thực tiễn đấu tranh, có thể chứng minh quy luật đấu tranh tự nhận thức là đúng đắn. Thật ra trong đó có một sự nhầm lẫn là quy luật mà được chứng minh bằng cách thực tiễn là quy luật chung chung, không phải là quy luật khách quan. Quy luật khách quan là được chứng minh bằng cách thí nghiệm, không phải là bằng cách thực tiễn. Theo thủ ngữ triết học, ông Mao nhầm lẫn lý tính thực tiễn practical reason với lý tính suy luận speculative reason. Ví dụ, khi nhiệt độ nước đi tới 100 độ C sẽ biến thành trắng thải khí, đó là quy luật khách quan. Tại vì trong việc thí nghiệm mà có điều kiện giống nhau, ai đúng suy nước đến 100 độ C thì nước cũng sẽ bốc hơi. Chúng ta có thể khẳng định điều đó bằng lý tính suy luận của chúng ta, trong đó chỉ cần suy luận, không cần hành động. Nhưng nếu nói rằng nếu nó là đấu tranh thì cách mạng sẽ thành công, đó chỉ là quy luật chung chung. Tại vì trong việc thực tiễn mà có điều kiện giống nhau, không phải là ai có nó là đấu tranh cũng nhất định thành công. Ví dụ, người thông minh đi thực tiễn có thể thành công, người ngu ngốc đi thực tiễn thì không thành công. Tại vì lý tính thực tiễn của người thông minh là cao hơn, có biết nên đi thực tiễn như thế nào. Lý tính thực tiễn là liên quan đến hành động, không chỉ liên quan đến suy luận. Cho nên cũng có liên quan đến năng lực cá nhân và nhận thức chủ quan. Cho nên việc thực tiễn không thể chứng minh ra quy luật khách quan. Không chỉ là vậy, ông Mao cũng viết rằng sự chuyển hóa của mâu thuẫn là một quy luật khách quan. Trong luận mâu thuẫn, ông Mao viết rằng tất cả mọi thứ đều có mâu thuẫn. Trong mâu thuẫn có một mặt chính đối lập với một mặt phụ. Sự phát triển hay thay đổi của một sự vật chính là quan hệ mặt phụ và mặt chính chuyển đổi nhau. Đó là sự chuyển hóa của mâu thuẫn. Ví dụ trong xã hội phong kiến, thế lực phong kiến là mặt chính, thế lực tư bản là mặt phụ. Khi thế lực tư bản chuyển đổi thành mặt chính, thế lực phong kiến chuyển đổi thành mặt phụ, mâu thuẫn của hai bên thì sẽ chuyển hóa. Xã hội phong kiến chuyển hóa thành xã hội tư bản. Ông Mao cũng có viết rằng hai bên của mâu thuẫn chắc là đối lập với nhau, cho nên tính đấu tranh của hai bên là điều tuyệt đối. Mặt chính sẽ chuyển đổi thành mặt phụ cũng vậy. Nhưng trong một số trường hợp, vì điều kiện chuyển hóa chưa thành thục, hai bên có thể tạm thời thống nhất với nhau. Ví dụ Đảng Cộng sản và Quốc dân Đảng là hai bên của mâu thuẫn, có đấu tranh với nhau, nhưng khi Nhật Bản xâm lược Trung Quốc, hai bên có thể hợp tác nhau để chống cự Nhật Bản, trong đó mâu thuẫn của hai bên được thống nhất. Trong ngôn ngữ của ông Mao, sự thống nhất, sự đấu tranh và sự chuyển hóa của mâu thuẫn được miêu tả thành quy luật khách quan. Thật ra, nếu nhìn kỹ hơn thì sẽ phát hiện rằng ông Mao có nhầm lẫn nhiều thứ. Theo thủ ngữ triết học, ông Mao có nhầm lẫn tiên nhiệm a priori với hậu nhiệm a posteriori. Tất cả mọi thứ đều có mâu thuẫn, có A thì chắc có không A. Đó là một điều tiên nhiệm. Nói nôm na là hình thức logic, không có nội dung cụ thể, cho nên không thể thay đổi bằng phương tiện hiện thực. Điều hậu nhiệm thì có nội dung cụ thể, cho nên có thể thay đổi bằng phương tiện hiện thực. Ví dụ 1+1 bằng 2, đó là điều tiên nhiệm. Xin hỏi bạn có cách nào làm 1+1 không bằng với 2 không? Tự nhiên là không. 1+1 bằng 2 là một quy luật tuyệt đối. Nhưng nếu là một quả trứng cùng một quả trứng bằng với 2 quả trứng,
đó là điều hồ nghiệm. Tại vì quả trứng là nội dung cụ thể, bạn có thể ăn nuốt một quả trứng thì sẽ không có hai quả trứng nữa. Mâu thuẫn mà ông Mao nói là có nội dung cụ thể, không phải là một hình thức logic. Và nội dung cụ thể trong đó là do người ta tự định nghĩa. Cho nên những mâu thuẫn được thống nhất hay chuyển hóa cũng là do người ta tự lý giải và phán đoán, không đại diện được quy luật khách quan. Ví dụ ông Mao nói Đảng Cộng sản và Quốc dân Đảng đại diện hai mặt của mâu thuẫn. Trên thực tế, đó là vì hai bên có đấu tranh quyền lực. Trên logic không nhất định là đối lập với nhau. Trên logic là có A thì chắc có không A. Thế có một quốc dân đảng thì chắc có cái mà không phải là quốc dân đảng. Cái mà không phải quốc dân đảng có nhiều thứ. Tôi không phải, bạn cũng không phải, con mèo không phải, máy tính không phải. Ông Mao đặc biệt lấy Đảng Cộng sản làm một mặt đối lập với quốc dân đảng. Đó không phải là một logic, đó là sách lược đấu tranh của ông Mao thôi. Thế khi nào mâu thuẫn giữa Đảng Cộng sản và Quốc dân Đảng sẽ chuyển hóa hay được thống nhất, đó cũng không phải là một vấn đề logic, đó cũng là một vấn đề sách lược thôi. Nói đơn giản là mâu thuẫn mà ông Mao nói là điều hồ nghiệm, là do người ta tự lý giải và phán đoán, không đại diện được logic. Nói chung, ngôn ngữ của ông Mao có nhiều điều nhầm lẫn, và khi mọi người nhìn thấy những điều nhầm lẫn, nếu không có cảm thấy choáng váng thì chỉ có một khả năng, đó là logic ngôn ngữ của ông Mao đã được nội hóa vào tổ óc rồi, cho nên không thấy có điều nhầm lẫn. Thế logic ngôn ngữ của ông Mao là gì? Là thiếu logic. Thật ra nếu không có sử dụng những thuật ngữ triết học, ông Mao có thể trực tiếp trình bày sách lược đấu tranh cách mạng của ông ấy. Đó sẽ rõ ràng hơn nữa. Việc thực tiễn quy luật khách quan mà ông Mao nói theo ngôn ngữ bình thường là việc thực tiễn biện pháp đấu tranh. Sự thống nhất, chuyển hóa và đối lập của mâu thuẫn mà ông Mao nói cũng là theo ngôn ngữ bình thường, là sự cộng sinh, sự thay đổi thế lực và sự cạnh tranh trong cuộc đấu tranh. Chỉ là vì chịu áp lực tập thể, ông Mao phải chứng minh cho người ta coi, ông ấy cũng biết lý thuyết của chủ nghĩa Mác Lênin, cho nên phải sử dụng những thuật ngữ triết học cao siêu để trang trí bài văn của ông ấy. Bản thân ông Mao không bao giờ du học ở Liên Xô, cũng là trưởng thành trong giáo dục của văn học truyền thống. Ông ấy là thích đọc kinh điển Trung Quốc nhiều hơn hẳn triết học Mác Lênin. Ông ấy không hiểu biết triết học Mác Lênin cũng là một điều có thể thông cảm. Chính là vì ông ấy miễn cưỡng sử dụng những thuật ngữ triết học, cho nên nhầm lẫn nhiều khái niệm, nói chung là nhầm lẫn quy luật khách quan với sách lược hành động. Nhưng mà mình thấy bản thân ông Mao là hiểu biết mình đang viết gì, ông ấy sẽ không nhầm lẫn, tại vì ông ấy biết mình chỉ là sử dụng những thuật ngữ cao siêu để trang trí bài văn thôi. Nhưng mà đó sẽ làm khổ cho những người phải học tập tư tưởng Mao Zedong. Nếu một người vì quá tôn kính ông Mao hay là thiếu sự huấn luyện triết học, khi học tập tư tưởng Mao Zedong không có suy nghĩ một cách phản biện, thì có khả năng cao là logic ngôn ngữ của ông Mao sẽ nội hóa vào tổ óc. Vì vậy, sau đó tổ óc của chính mình không thể phân biệt rõ ràng quy luật khách quan với sách lược hành động. Theo quan sát của mình, logic ngôn ngữ của Đảng Cộng sản Trung Quốc bây giờ chính là có chủ chứng này. Cụ thể là họ thích đưa ra nhiều khẩu hiệu và giải thích thành một quy luật lịch sử nào đó. Nhưng trên thực tế, những khẩu hiệu chỉ có thể giải thích sách lược hành động của họ, không phải là tóm lại từ quy luật khách quan. Ví dụ khi họ nói sự phụ hân vĩ đại của Trung Hoa dân tộc, họ muốn phụ hân Trung Hoa dân tộc là vì đó có thể làm chính quyền của họ tự vững chắc, đó là sách lược hành động. Nhưng Trung Hoa dân tộc sẽ được phụ hân hay không, đó không có một quy luật khách quan nào có thể ủng hộ. Nhưng mà trong tổ óc của họ, vì tác dụng logic ngôn ngữ của ông Mao, họ sẽ thấy Đảng Cộng sản Trung Quốc đại diện Trung Hoa dân tộc. Trung Hoa dân tộc là mâu thuẫn với phương Tây. Bây giờ Trung Hoa dân tộc là mặt phụ, tại vì yếu hơn. Phương Tây là mặt chính, tại vì mạnh hơn. Nhưng mà mâu thuẫn chắc sẽ chuyển hóa, mặt phụ sẽ thay thế mặt chính. Trung Hoa dân tộc chắc sẽ thay thế phương Tây trong tương lai, và đó sẽ được chứng minh bằng kết thực tiễn. Nhưng mà đó chỉ có phản ánh nguyện vọng chủ quan của họ thôi, không phải là một quy luật khách quan. Sở dĩ mọi người sẽ suy nghĩ ra một sách lược hành động, tất nhiên ở đằng sau có một nguyện vọng chủ quan. Sách lược là việc thực hiện nguyện vọng, và nếu nhầm lẫn sách lược hành động với quy luật khách quan thì sẽ tạo nên một ấn tượng trong tổ óc rằng sách lược của chính mình chắc sẽ thành công, nguyện vọng của chính mình cũng chắc sẽ thực hiện, tại vì đó là đi theo quy luật khách quan. Vì vậy tạo nên một hiện tượng là ngôn ngữ của Đảng Cộng sản Trung Quốc là vì giải thích tại sao nguyện vọng chủ quan của họ là quy luật khách quan nhiều hơn đi miêu tả sự thật, cho nên khiến nhiều người thấy ngôn ngữ của họ có nhiều điều vô nghĩa. Trong tiếng Trung, hiện tượng như vậy gọi là
中或最赢hay là Trung Quốc 或许是最大赢家. Đó có nghĩa là có lẽ Trung Quốc sẽ là ngày thắng lợi lớn nhất. Tại vì trên nhiều tin tức quốc tế, truyền thông Trung Quốc thích sử dụng câu này để làm người dân yên tâm, có nhiều khi thậm chí mặc kệ sự thật. Cho nên bây giờ người ta lấy câu nói này để hình dung logic ngôn ngữ của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Tuy nhiên, tuy họ có dầm lân quy luật khách quan với nguyện vọng chủ quan, nhưng họ cũng biết trong quá trình đấu tranh chắc sẽ gặp khó khăn và phải thỏa hiệp với điều kiện thực tế. Theo logic ngôn ngữ của ông Mao, đó là điều kiện chuyển hóa mâu thuẫn chưa thành thục, hai mặt của mâu thuẫn phải tạm thời thống nhất. Đó có thể giải thích rằng tại sao bây giờ Trung Quốc thay đổi cách làm hồi trước. Tập Cận Bình báo cho Biden rằng Trung Quốc không muốn thực thách nước Mỹ, không có kế hoạch đánh Đài Loan. Thật ra đó đều là kế sách hoán binh. Trong video hồi trước, mình luôn luôn nói rằng Trung Quốc muốn quay trở về thời đại bao cấp để động viên toàn xã hội đi đánh Đài Loan. Bây giờ nhìn lại, hình như họ muốn làm nhưng làm không nổi. Không biết là ngẫu nhiên hay có âm mưu, ngày 27 tháng 10, Thủ tướng cũ Lý Khắc Cường qua đời. Ngày 7 tháng 11, Trung Quốc tuyên bố Tập Cận Bình sẽ thăm Mỹ. Ngày 28 tháng 11, Trung Quốc tuyên bố thử nghiệm miễn thị thực tân phân cho nhiều quốc gia. Hồi trước, Lý Khắc Cường nhắc nhở rằng thu nhập trung bình hàng tháng của 600 triệu người Trung Quốc chỉ là 1.000 nhân dân tệ, tức là 3,5 triệu Việt Nam đồng. Ông ấy cũng nói rằng Trung Quốc sẽ mở cửa hơn, làm cải cách sâu sắc hơn, quốc tế hóa hơn. Đáng tiếc là sau khi ông ấy qua đây, ông Tập mới đi làm theo góp ý của ông ấy. Nếu ông ấy có biết giấy chính suối, không biết ông ấy sẽ cảm thấy an ủi và vui mừng không? Hay là sẽ than thở rằng tại sao không để ông ấy làm sớm hơn khi còn sống? Tháng 10, ông ấy qua đây. Tháng 8, cũng có đi thăm hang động Mộ Cao Đông Hoàn. Trung nhân rất khỏe, thực sự bất ngờ ông ấy sẽ qua đây vì bệnh tim sau 2 tháng. Hiện như đội ngũ y tế của Trung Quốc không tốt lắm, dù là thủ tướng cũ cũng chăm sóc không nổi. So sánh với ngày Trung Quốc, ngày Hoa hải ngoại, tất nhiên là không có trải qua sự nội hóa của Tơ Tử Mao Trạch Đông. Đó là vì sao họ sẽ thấy ngôn ngữ của Đảng Cộng sản Trung Quốc có nhiều điều vô nghĩa. Tại vì họ không biết trong logic ngôn ngữ của Đảng Cộng sản Trung Quốc, việc hợp lý hóa nguyện vọng chủ quan của chính mình là quan trọng hơn miêu tả sự thật. Nhưng mà dù sao, ngôn ngữ của cả Trung Quốc và ngày Hoa hải ngoại đều có một quá trình tương tự là sự tu dẫn của văn hóa truyền thống càng ngày càng ít, thành phần văn hóa đại chúng càng ngày càng nhiều. Tất nhiên, hai bên vẫn có sự khác biệt. Trong tình huống Trung Quốc, trước khi họ đổi mới vào năm 1979, văn hóa đại chúng của họ là kết hợp với vận động cách mạng. Phong cách ngôn ngữ của họ có nhiều từ ngữ là liên quan đến đấu tranh giai cấp, từng lối đấu tranh và các loại chủ nghĩa. Và sau khi họ đổi mới, văn hóa đại chúng của họ mới tiếp nhập yếu tố giải trí. Còn trong tình huống của ngày Hoa hải ngoại, thì từ những năm 1950 đã bắt đầu giải trí hóa rồi. Có nhiều nhà văn được công nhận có tài năng đều là tác giả của văn hóa thông tục rất thành công trên thị trường. Ví dụ Kim Dung, Quyền Giáo và Hoàng Chiêm, v.v. Và sau khi Trung Quốc đổi mới, họ thật ra có bỏ qua những ngôn ngữ liên quan đến đấu tranh giai cấp trong thời đại Mao Trạch Đông. Nếu các bạn có rảnh, có thể đi so sánh các phiên bản điều lệ Đảng Cộng sản Trung Quốc vào các năm, thì sẽ phát hiện sự thay đổi này. Và họ cũng chuyển sang hấp thu văn hóa giải trí của ngày Hoa hải ngoại, cũng phát triển ra công nghiệp giải trí của chính mình. Sau đó, vì sự giao lưu càng ngày càng nhiều, bây giờ văn hóa đại chúng của Trung Quốc và ngày Hoa hải ngoại đã có nhiều phần là hỗn hợp với nhau rồi. Sau khi Tập Cận Bình lên ngôi, có lẽ ông ấy muốn biểu hiện cán bộ Trung Quốc có văn hóa, cho nên văn kiện Đảng Cộng sản Trung Quốc có cố ý sử dụng nhiều ngôn ngữ của văn hóa truyền thống, cũng là vì muốn biểu hiện Đảng là gần gũi với quần chúng, cũng có cố ý sử dụng nhiều ngôn ngữ của văn hóa đại chúng. Mình thấy không chỉ trong thời đại Hồ Cẩm Đào và Giang Trạch Dân sẽ không làm vậy, ở Hồng Kông và Đài Loan cũng sẽ không làm vậy. Tại vì văn kiện chính trị phải đưa ra thông điệp rõ ràng, ngôn ngữ của văn hóa truyền thống có nhiều chất thơ. Có chất thơ thì tất nhiên không thể rõ ràng dứt khoát, không thích hợp cho văn kiện chính trị. Còn ngôn ngữ của văn hóa đại chúng, nếu là trên trường hợp bình thường, đó có thể tạo nên ấn tượng thân thiện với người dân, đó cũng không sao. Nhưng mà nếu là trên trường hợp chính thức, mình thấy đó không nghiêm túc lắm, không tốt cho uy nghiêm nhà nước. Ví dụ trong bài viết của ông Tập về quan hệ Việt Trung trong lần này, ông ấy có viết ra vạn vật sinh ra khi tìm được bản chất thực sự,
chăm sực được thành công khi tìm được đạo lý của mình. Bất cứ thế giới có những thay đổi như thế nào, Trung Quốc luôn kiên trì đi theo công等chính nghĩa. Thật ra, phiên dịch của tiếng Việt quá dứt khoát, trong phiên bản tiếng Trung có nhiều chất thơ. Vạn物得其本者生，百事得其道者成。无论世界如何沧桑巨变，中国坚持走人间正道. Bộ phận trước là ngôn ngữ của văn học truyền thống, là bao gồm từ thuyết ương tạm động của Lưu Hướng trong nhà Hán. Bộ phận sau là ngôn ngữ của văn hóa đại chúng, là bao gồm từ tên phim là人间正道是沧桑. Đó có nghĩa là từng lối chính trong trần gian là trải qua các loại sự khó khăn. Ngôn ngữ như vậy cũng được sử dụng trong văn kiện ngoại giao quan trọng. Mình thực sự cảm thấy kỳ lạ. Chỉ như cán bộ Đảng Cộng sản Trung Quốc không biết ngữ cảnh khi sử dụng ngôn ngữ. Có lẽ đó là vì sau khi họ thay đổi phong cách ngôn ngữ trong thời đại Mao Trạch Đông rồi, có hấp thu ngôn ngữ của văn hóa đại chúng từ Hồng Kông và Đài Loan, sau đó có hỗn hợp với ngôn ngữ Đảng vốn có. Theo ý kiến cá nhân mình, đó tạo nên một kết hợp lạ lùng. Thật ra văn hóa đại chúng của Hồng Kông và Đài Loan có hấp thu nhiều thứ từ manga của Nhật Bản. Khi mình lần đầu tiên nhìn thấy cùng đồng văn minh trong nhân loại, mình thực sự buồn cười. Mình thấy đó hình như là một từ ngữ từ manga Nhật Bản. Tại vì vào ngày xưa, phong cách ngôn ngữ của Đảng Cộng sản Trung Quốc là nói nhân dân hay là nhân dân của toàn thế giới. Nhân loại thông thường là sử dụng trong trường hợp là nghiên cứu khoa học. Khi mình nhìn thấy cùng đồng văn minh trong nhân loại, mình ngay lập tức liên tưởng đến kế hoạch hoàn thiện nhân loại trong manga Nhật Bản có tên là Shinseki Evangelion. Thưa quý vị, văn học tiếng Trung hiện đại là bao nguồn từ tân văn học ngũ tử vào 100 năm trước. Mình phải chấp nhận một điều là thế hệ ngày qua bây giờ chắc không có sự tu dưỡng văn học truyền thống bằng với những nghệ trí thức ngũ tử. Đó là một thoái hóa. Nhưng mà sự hiểu biết khái niệm ngoại lai của thế hệ bây giờ thì có thể cao hơn, tại vì trải qua 100 năm rồi, đã có nhiều kinh điển nước ngoài được phiên dịch rồi. Đó chính là vì sao thầy giáo Trung Quốc của mình có thể phát hiện ông Mao có nhầm lẫn nhiều khái niệm triết học. Đó là một tiến hóa. Yếu tố truyền thống thoái hóa, nhưng yếu tố hiện đại tiến hóa. Có thoái, có tiến cũng được. Tuy nhiên, không phải là mỗi tác phẩm phiên dịch đều có thể phiên dịch một cách chuẩn xác. Cũng có một số phiên dịch không chân chu, khó đọc. Cho nên tốt nhất là có thể tự đi đọc phiên bản ngoại ngữ gốc. Thật ra vào ngày xưa có nhiều nhà văn tiếng Trung là xuất thân từ gia tộc sĩ phú, nhưng phụ huynh họ có đưa họ đi học tập ở trường học hiện đại mà do người phương Tây xây dựng, cho nên họ cũng rất thông thạo ngoại ngữ. Ví dụ Kim Dung, công việc đầu tiên của ông ấy là làm phiên dịch trong truyền thông. Có nhiều tình tiết trong tiểu thuyết của Kim Dung thực ra là tham khảo từ Shakespeare. Hoàng Chiêm cũng từng có phiên dịch nhiều ca khúc tiếng Anh. Những nhà văn ngày xưa có hấp thu tư tưởng ngoại lai như uống sữa mẹ, vì vậy mới tạo nên cơ sở văn học hiện đại cho thế hệ tiếp theo. Mình thấy trong tương lai vẫn phải trải qua một đoạn thời gian rất dài là nhà văn tiếng Trung vẫn phải kết hợp sự tu dưỡng văn học truyền thống và văn hóa nước ngoài để phát triển văn học tiếng Trung. Có hai người Trung Quốc từng có đoạt giải Nobel văn học, Mã Ngôn và Cao Hành Kiện. Mã Ngôn là mô phỏng văn học hiện thực huyền ảo của Mỹ Latin. Cao Hành Kiện là mô phỏng văn học dùng ý thức của nước Pháp. Tuy nhiên, sự phát triển văn học điều quan trọng nhất là phải gắn kết với kinh nghiệm cuộc sống. Đó mới có sức sống. Nếu không có, dù có kế thừa văn hóa truyền thống hay là mô phỏng văn hóa nước ngoài, đều sẽ tạo nên kết hợp lạc lộn. Ngày xưa, Trung Quốc có xuất hiện văn học vẽ thân, đó là văn học nhớ lại vẽ thân trong tại cách mạng văn hóa. Mình thấy đó là văn học tiếng Trung có sức sống nhiều nhất. Khi đó, có một ý kiến cho rằng ở Trung Quốc có xuất hiện nhà văn nhiều hơn Đài Loan là vì người Trung Quốc từng có trải qua nhiều biến cố chính trị, trong nội tâm có nhiều câu chuyện và cảm xúc. Người Đài Loan thì không có, cho nên không có câu chuyện đáng nói. Nhưng mà bây giờ văn học viết thân không được tiếp tục phát triển. Các bạn có biết Nghiêm Ca Linh không? Bà ấy là biên kịch của phim Phân Hóa. Nhưng mà bây giờ bà ấy đã bị kiểm duyệt trên mạng Trung Quốc rồi, tại vì không cẩn thận có phê bình tập cận biên. Nhưng mà mình thấy dù bà ấy không có phê bình thì sớm hay muộn bà ấy cũng sẽ bị kiểm duyệt. Thật ra vào năm 2017 có nhiều nội dung của phim Phân Hóa cũng đã bị kiểm duyệt rồi. Phiên bản Trung Quốc có nhiều phần là khác biệt với phiên bản hải ngoại. Nhớ lại vết thương quá khứ, tất nhiên là không phù hợp với không khí chính trị Trung Quốc vào bây giờ. Bây giờ là
Trung Quốc sẽ lãnh đạo toàn thế giới, toàn nhân loại có vận mệnh hạnh phúc chung.